Không thể sống được đâu, cuộc đời giam hãm quá. Tôi muốn đi thật xa về vực miền hoang lạ, vượt lên khỏi bóng cung đến địa đàng thơm hương, nơi gió trôi dịu dàng, mến mong lòng bình an. Đời như là mộng đẹp giá vào ta thanh thang. Nếu người không bình lặng, đừng gợi hãy chiều em, để tôi cùng cánh chim, cùng mặt trời vươn dậy. Tôi sẽ nằm mơ trên cung trăng và làm thơ bên cạnh hoa lan dài, cá vui trong làn mưa mát rượi vào hè, trèo cây rừng và đùa sóng trùng dương ngày xuân sớm mơ. Tổ tranh trên cỏ mời tôi sẽ tung tăng cùng bướm vàng ẩn núp với cá sông, hát những câu đồng dao tàn đêm thu mát dạo con đường mòn. Tân yêu mời mọc nhặt trái hồng vừa rụng xuống ân cần. Sống cuộc đời đơn kết những hân hoan, quên sau lưng bao thị phi oan trai. Tôi chỉ muốn được là tôi, được thở hít khí trời. Thiên thần xin hãy giúp Thượng Đế xin cứu người. For more details, please visit suprememastertv.com/poems.